Xin chào mọi người nhá. Hôm nay mình sẽ tô cái mẫu hồng hồng này, bắt đầu màu nâu này. Mỗi cái con bông Pokemon màu hồng này, Pokemon cầm mic này, Pokemon hát này. Mình bắt đầu với màu nâu nhá. Dung môi này, ít thôi, không phải loãng quá. Trộn đều lên. Đây mình sẽ đi cái vị trí này, nửa bên dưới. Không nem xuống phần bên dưới này. Tô chơm với cả hoa được, mà không được tô, cố gắng đừng tô chơm vào cái con nhân vật chính nhé, cái con hồng hồng này. Lớp đầu tiên mà không ăn được thì tô thêm lớp nữa. Lớp đầu tiên như này vẫn chưa đạt này. Sấy đi xong lại tô thêm một lớp nữa, vì cái màu nâu nó đè lên màu hồng nó hơi khó đè một tí, nên là mình pha đặc một tí như vậy, pha màu nâu đặc một tí để nó đè được, có cái độ phủ phủ được lên cái màu hồng nền sẵn này này. Đó, đặc như này được này. Cái này có chi tiết là dây leo và hoa, tí nữa mình tô màu xanh, dây leo màu xanh và hoa màu đỏ và vàng. Đó, cứ né ra không chạm vào con kia là được, còn chườm lên một tí không sao cả. Tí nữa mình lại tô hoa với tô lá sau cơ mà. Tiếp theo sẽ đi màu xanh nhạt ở cái phần dây leo, xanh nhạt. Vẫn dung môi, vẫn trộn đều thôi. Sử dụng cái cọ đầu nhỏ một tí để nó đi cái đường mảnh cho nó mượt. Đây, phần dây neo này. Đó. Đó, đi theo cái đường dây neo này, dưới chân của nó có một cái đường. Thường là pha đặc hơn thì cái độ phủ nó sẽ cao hơn, tô phát ăn ngay, nhưng mà cảm giác màu nó không được mướt cho lắm. Đấy, cái từ từ tỉa là xong cái phần dây leo màu xanh này. Tiếp theo là đến màu đỏ và màu vàng. Đỏ và vàng thì không cần pha dung môi nha, riêng cái phần này thì không cần pha dung môi, chỉ riêng màu đỏ vàng này thôi, để chấm vào cái hoa cho đậm ấy. Hoa này, đấy, phần dưới chân này có một cái con có hoa này. Đó, mình cứ chấm đan xen những cái chấm chi tiết này, không nhất thiết là cứ phải ấy đâu. Đấy, cứ chấm đan xen đỏ vàng vào là được này. Đấy, tô đâu hết đó này, màu đỏ trước thì đi hết đỏ này, xong tí rửa cọ đi, xong rồi đi màu vàng là ok. Đó, chấm này, chấm nữa. Không dung môi bởi vì cho nó đậm, cái chi tiết nó nhỏ ấy, không cần phải ấy. Đỏ này, xong màu đỏ thì rửa cọ và sấy khô đi, lại chấm màu vàng tiếp. Cũng tiện màu đỏ và vàng đấy, chúng ta đi những cái nốt nhạc bên trên này, trừ khóa son màu đỏ ra thì những cái nốt nhạc còn lại là ta sẽ tô màu vàng hết. Lưu ý là chỉ tô mặt trên nhé, cái mặt nhìn thấy luôn này, cái cạnh này không cần phải tô đâu.
Mặt trên bạn nhìn thấy có các cái nốt nhạc này, đó, vuốt lên phát xong, đó. Đấy, cái khóa son này sẽ màu đỏ nhá, còn mấy cái này màu vàng này. Khóa son là cái xoắn xoắn to nhất là đầu tiên ạ. Đây này. Phần lỗ tai của con này là màu đen này. Đó, phần lỗ tai bây giờ mình tô phần lỗ tai bằng màu đen. Cứ từ từ thôi, không đi đâu mà vội. Cứ tỉa từ từ thôi. Bớt lại phần vành tai bên ngoài vẫn màu hồng nhá, chứ không phải tô tất cái mặt màu đen đâu. Vành tai bên ngoài vẫn là màu hồng. Đó, như này đạt yêu cầu này. Cuối cùng sẽ sử dụng màu trắng và màu xanh này để tô con mắt nhé. Đây, trắng và xanh này. Châm tí dung môi rồi. Về cái phần màu xanh thì cái phần file in nó đã có cái phần G cộm lên này. Đấy, nhìn rõ con mắt này. Đấy, cái đường kính của con mắt nó chỉ như thế thôi. Mình chấm bằng cái cọ đầu nhỏ. Chấm này xong rồi V cho tròn đi. Đấy này, ok này. Chấm vào cái vị trí mà mắt này, mắt của file in người ta có sẵn rồi này. Đó, V tròn là ok. Sấy khô đi nhá, sấy khô đi, chấm màu trắng vào là nữa là ok. Đó, sản phẩm hoàn thiện nó sẽ được như này. Đấy, tổng thể nó như này. Đấy, xong đổ keo lên nữa là xong. Cảm ơn đã xem đến bạn nào đã xem đến tận đoạn này. Cảm ơn mọi người.